intro đâu rồi anh ơi? Anh ơi! Intro à? Dẹp! Hành trình của tôi bắt đầu trong một khu vực khá là bằng phẳng. Và ngăn cách cái cây gần nhất của tôi với tôi lại là một con sông. Thế là tôi lại phải mất thanh thực để bơi qua nó. Tôi bắt đầu làm những gì người chơi Better Than Wolf cần phải làm. Đó chính là chặt cây, lấy gậy, sau đó dùng cái gậy đó làm que và đấm đá để có được một viên đá sắt. Sau đó tôi lại phải dùng viên đá sắt đó để lấy thêm vài viên đá sắt nữa thì mới lấy được gỗ. Tôi đã dùng số đá sắt đấy lấy 9 cái que, sau đó dùng 9 que đấy để làm tất cả mọi thứ cần thiết cho tôi ở đêm đầu tiên. Tôi đã thử đặt một cái trích lọ là đặt cái bếp lửa xuống để đốt cháy động vật lấy thịt nướng luôn, nhưng mà có vẻ não tôi có vấn đề. Và thế là tôi phải cầm vũ khí lên giết nó luôn. Chỉ được cái gậy của tôi nó chỉ giết được có 2 con động vật. Thế là đánh xong con lợn thứ hai này, cái vũ khí của tôi nó biến mất luôn. Trời, tôi đi loanh quanh thêm một lúc nữa rồi quyết định chọn địa điểm xây nhà. Để không mất thời gian nướng thịt, tôi sẽ đặt ngay luôn cái bếp lửa vào chỗ tôi chuẩn bị làm nhà. Rồi sau đó bật lửa lên. Ai dè lên lửa lâu vãi lìn. Lửa vào lên, tôi đã cho luôn cái que vào cái bếp lửa và sau đó cho luôn miếng thịt lợn lên. Tôi đã nhét hết tất cả những nhiên liệu mà mình có trong người vào trong cái bếp lửa chạy đó, để khi tôi quay lại thì cái miếng thịt nó chín luôn. Lần trước thực hiện trích lỏ không được thì lần này phải được. Thế là tôi đẩy một con cừu vào và thế là con cừu bốc cháy, tôi có thịt nướng để ăn luôn trực tiếp, không phải mất thời gian. Trời thì sắp tối, tôi buộc phải bắt tay ngay vào việc xây nhà. Nếu không thì tôi sẽ không sống sót qua đêm đầu tiên. Tôi để ý thấy có một con cừu đã đi qua cái bếp lửa của tôi. Thế là tôi lại có thịt nướng miễn phí. Và tiếp theo đây tôi lại tiếp tục công cuộc đào nhà. Ngay khi tôi vừa xây nhà xong, tôi bắt đầu nhìn thấy vài con nhện xung quanh nhà của tôi. Thế là tôi dụ một con vào nhà của mình. Sau đó thì giết nó bằng tay không để lấy dây. Và cả đêm hôm đó, vì tôi không thể làm được gì khác, cho nên tôi đã đào đá cả đêm luôn. Trong cái đêm đó thì suýt nữa tôi đã bị một con creeper nhìn thấy và cho nổ banh nhà. May mà tôi nấp kịp. Sáng hôm sau, tôi ló đầu ra ngoài và thấy hẳn 3 con creeper bên ngoài nhà của mình. Tôi đã phải dụ chúng ra khỏi nhà, rồi sau đó cho nổ để có thể lấy block. Tôi đã cố gắng lấy thêm một cái gậy, rồi sau đó làm ra cái rìu đầu tiên của mình. Và với cái rìu này, tôi đã có thể lấy gỗ một cách rất dễ dàng so với lúc đầu. Đã lấy được một ít gỗ thì tôi đã phải ngay lập tức làm ra một số vũ khí để có thể giết hết tất cả những con động vật còn lại xung quanh ngôi nhà của mình. Bạn có biết tại sao tôi phải làm thế không? Đêm hôm trước đã từng có rất nhiều động vật ở đây, nhưng mà chúng đã bị zombie giết hết. Và chúng thì không respawn lại. Nó không giống vanilla, nên là tôi phải rất chắc chiêu nguồn thức ăn của mình. Xung quanh tôi có thêm một ít dây nữa thì tôi đã dùng thời gian quý báu của mình để khai thác thêm dây. Với 2 sợi dây tôi lấy được thì tôi đã có thể làm được một cái xẻng và một cái cày lửa. Thì cái cày lửa sẽ rất hữu ích cho tôi sau này. Còn cái xẻng thì có thể giúp tôi đi lấy đất sét ở cái khu nước gần đấy. Tôi đã quay lại khu vực hồ nước kia và lấy 16 đất sét. Vì 16 đất sét thì đủ cho một cái lò nung. Và lò nung thì rất quan trọng với tôi, thì tôi có thể nấu ăn nhanh hơn nhiều so với việc dùng cái bếp lửa kia.
Tôi dùng ít block gỗ của mình làm một cái khu để phơi gạch. Cái khu này thì sẽ có một ưu điểm là mob thì sẽ không spawn ở đây và nó cũng không leo lên được. Vì thế nên là gạch của tôi nó sẽ không bị phá hoại. Và việc của tôi lúc này chỉ là chờ cho gạch khô. Trong thời gian đó thì tôi đã quyết định làm thêm 2 cái bếp lửa để có thể nướng thêm thức ăn. Tôi đã khá là đói sau chuyến đi ngày thứ 2 vừa rồi. Nếu không nấu ăn tôi sẽ chết đói, cho nên là tôi đã phải ngay lập tức xuống nhà để nấu ăn. Thời gian còn lại trong ngày tôi đi giết một con cừu. Và lấy thêm một sợi dây nữa. Tôi đi làm thêm một cái rìu đá rồi định bụng là đêm nay sẽ ra lấy thêm củi. Nhưng mà tôi thấy có vẻ nguy hiểm quá nên là tôi lại chui vào trong nhà. Cuối cùng thì miếng thịt trên bếp củi của tôi nó cũng chín và tôi cuối cùng cũng đã thỏa được cơn đói. Với chỗ củi còn lại tôi nấu thêm 2 miếng nữa. Rồi lại đập đá cả đêm. Tôi dụ được thêm một con nhện nữa vào trong ngôi nhà của mình. Và thế là tôi lại có giày miễn phí. Đến sáng hôm sau tôi thấy có một con scare đang cháy trước cửa nhà mình. Thế nhưng mà con này thì không rơi ra xương. Nhưng mà đã có con khác bù vào rồi. Và nó lại còn rơi ra thêm một cái cung tên nữa. Thế là tôi lại có thêm một sợi dây. Với sợi dây này thì tôi đã làm thêm được một cái rìu đá. Tôi đã có một ý tưởng là trước khi lên khỏi cái hố này thì tôi lấp lại để cho nó biến thành một cái bẫy mob. Như là mob khi rơi xuống dưới này thì nó sẽ không leo lên được. Xung quanh cũng có vài con nhện nữa nên là tôi đã tranh thủ thời gian giết nhện để lấy thêm tơ. Tơ là một phần phẩm rất là quan trọng ở đầu game nên là tôi phải lấy càng nhiều càng tốt. Sau đó tôi đã chặt rất nhiều cây để lấy thêm nhiều gỗ. Và đi đào thêm đất sét nữa. Cái khu nước này cũng có rất nhiều sắt nên là tôi đã tranh thủ đào một ít. Nhưng mà suy đi tính lại thì tôi nghĩ rằng đi xung quanh nhà xem còn có động vật nào sống sót để giết không nó đáng hơn. Nên là tôi đã quyết định là đi xung quanh nhà để kiếm thức ăn. Tôi cũng đã tìm thấy một vài con bò. Thế là tôi quyết định cầm rìu đá solo với nó luôn. Sau một hồi quần thảo tôi cũng đã giết được nó. Nhưng mà đổi lại tôi bị mất rất nhiều máu. Và bây giờ tôi buộc phải quay trở về nhà. Nhưng mà trên đường về nhà tôi lại định bụng lấy thêm một ít gỗ nữa. Về đến nhà tôi nhìn thấy đống gạch trên cái giá phơi của mình đã khô. Thế là tôi quyết định lấy đống gạch đó mang về nhà để làm lò nung.
Sau khi phá hai cái bếp lửa đã tắt đi thì tôi đã quyết định làm luôn cái bếp lò. Và thế là nhiệm vụ tập này của tôi đã hoàn thành. Với cái bếp lò này, tôi có thể nhét được cả một khối gỗ vào trong và có thể nấu thức ăn nhanh hơn rất nhiều. Thì video hôm nay của mình đến đây là hết. Mình sẽ tiếp tục làm cái series này. Tóm lại là mình chỉ đi edit thôi. Và hẹn gặp lại các bạn ở số sau nhé.